Chiến kê của bạn có thể thua trận chỉ vì một cơn mưa lạnh. Thời tiết mưa lạnh không chỉ khiến gà đá mệt mỏi, mà còn là nguyên nhân hàng đầu gây ra các bệnh hô hấp như hen khạch, khó khé, viêm phổi, chuồng trại ẩm ướt, gió lùa, tác nhân gây bệnh sinh sôi, tất cả khiến gà yếu đi nhanh chóng, mất phong độ trước khi ra trận. Vậy phải làm sao? Giữ chuồng khô ráo, bổ sung vitamin tăng đề kháng, theo dõi sức khỏe mỗi ngày và cách ly kịp thời nếu có dấu hiệu bệnh. Đối với con bị bệnh, sử dụng Follow Daxi hàm lượng cao 20/10 để phòng và can thiệp kịp thời. Sản phẩm có trong giỏ hàng.